Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Camera Name, nhóm công cụ tiếp theo sau Select Camera. Như tên gọi, Camera Name là nhóm công cụ liên quan đến tên gọi của camera. Nhóm này sẽ gồm một khung nhập dữ liệu, hai nút Rename và nút Search dùng để làm việc với dữ liệu nhập vào, cùng với hai nút hiển thị cơ bản, ba nút hiển thị nâng cao và ba nút đổi tên nhanh. Trước khi vào làm việc với các công cụ, tôi sẽ tạo ra một số camera. Ở đây tôi sẽ sử dụng Corona Camera, các camera khác cũng làm tương tự. Để đổi tên một camera trong script, bạn chọn camera bằng chuột trái. Sau đó click vào ô nhập dữ liệu, nhập tên bạn mong muốn và cuối cùng là bấm OK. Tên camera sẽ được đổi ngay lập tức. Để đổi tên nhiều camera, các bạn cũng làm tương tự. Các bạn chọn các camera cần đổi tên, nhập vào tên mong muốn và nhấn OK. Bạn hãy để ý, mỗi khi đổi tên, script sẽ tự động thêm những số đuôi đằng sau tên camera. Chúng dùng để tránh cho camera có tên trùng nhau, gây ảnh hưởng đến hoạt động của script. Để điều chỉnh số đuôi này, các bạn vào cài đặt hệ thống. Trong phần số padding, các bạn nhập vào số các bạn mong muốn. Ở đây mình sẽ nhập thử là 2, sau đó nhấn OK. Tên camera sẽ được cập nhật và sẽ chỉ có hai số thập phân đằng sau để phân biệt. Ngoài ra, các bạn có thể thấy rằng khi bạn sử dụng dấu cách, script sẽ tự động thay thế dấu cách bằng dấu gạch dưới. Điều này dùng để tránh một số bug nhỏ có thể xảy ra khi sử dụng tính năng Batch Render hoặc Batch Graph Viewport. Tính năng này được gọi là Name Fixer, được bật mặc định trong phần Global Switch. Như các bạn có thể thấy ở ví dụ vừa rồi, các dấu cách đã được thay thế bằng dấu gạch dưới. Bên cạnh đó, bạn cũng có thể đổi tên nhanh cho toàn bộ camera có trong danh sách bằng cách nhập một tên mới vào ô nhập dữ liệu. Ở đây mình sẽ nhập là tem 3. Sau đó nhấn phím Shift và bấm vào nút OK. Toàn bộ danh sách camera sẽ được đổi tên theo tên mình vừa nhập vào. Nằm ngay bên phải ở nút đổi tên chính là nút Search. Nút này có nhiệm vụ tìm các camera trong danh sách có chứa từ khóa mà bạn nhập vào. Ví dụ ở đây mình sẽ tìm với từ khóa là TE. Toàn bộ danh sách camera sẽ được chọn bởi vì chúng đều có chứa ký tự TE. Để thử lại mình sẽ đổi tên một số camera. Ví dụ sang khách và bấm OK. Lần này mình sẽ tìm lại với từ khóa khác. Ví dụ như KH và bấm phím Search. Tất cả các camera khách sẽ được chọn. Điều này cực kỳ thuận tiện khi bạn phải làm việc với vô số camera. Tiếp đến là các cụm nút liên quan đến việc hiển thị camera. Không như ở phiên bản 2, ở phiên bản này bạn có thể bật tắt các hậu tố trong tên camera mà không làm ảnh hưởng đến hoạt động của script. Chúng ta sẽ nghiên cứu nút hiển thị đầu tiên, đó là ký tự ngăn cách dữ liệu, mặc định là ký tự 3 chấm trong tên camera. Ví dụ ở đây, tên camera là test302 với độ phân giải là 1600 x 1200 thì giữa chúng chính là dấu 3 chấm để cho việc quan sát tên camera được dễ dàng hơn. Ở các phiên bản trước, phần đằng sau đuôi 3 chấm này sẽ có mặt trong các camera thực tế, còn ở phiên bản này nó sẽ chỉ có mặt trong hiển thị của script. Để tắt ký tự này, các bạn có thể click chuột trái vào biểu tượng đầu tiên trong danh sách công cụ. Danh sách camera sẽ được cập nhật ngay lập tức. Để thay đổi ký tự này, các bạn click chuột phải, sau đó nhập ký tự bạn mong muốn vào đó. Ở đây tôi sẽ dùng hai dấu gạch dưới. Danh sách camera sẽ được cập nhật và sử dụng ký tự bạn vừa mới nhập vào. Tiếp đến là nút hiển thị độ phân giải. Đây là thành phần hậu tố chính trong tên camera và cũng là một thành phần quan trọng trong quy trình làm việc với script. Khi tắt chúng đi, bạn sẽ thấy camera sẽ chỉ hiển thị tên gốc của nó trong viewport và đồng thời ký tự ngăn cách của chúng sẽ biến mất. Lưu ý, từ phiên bản này, độ phân giải sẽ chỉ hiển thị trong script và nó sẽ không ảnh hưởng đến tên camera trong thực tế. Độ phân giải này sẽ được cập nhật khi bạn sử dụng các công cụ trong camera frame để thay đổi hoặc để set độ phân giải mới.
Ví dụ ở đây mình sẽ thay đổi tỷ lệ nhanh của một số camera. Các bạn thấy danh sách camera sẽ được cập nhật ngay lập tức. Giữa chiều rộng và chiều cao của camera có một ký tự dùng để ngăn cách. Các bạn có thể thay đổi ký tự này tương tự với ký tự ngăn cách dữ liệu bằng cách click chuột phải vào nút hiển thị độ phân giải và nhập ký tự bạn mong muốn. Ở đây tôi dùng dấu gạch ngang. Rồi sau đó nhấn OK. Danh sách camera sẽ được cập nhật ngay lập tức. Lưu ý rằng script hạn chế về chiều ngang và không thay đổi được kích thước này. Vì thế, dù số lượng ký tự không giới hạn, tên camera cũng không giới hạn. Mình vẫn khuyên các bạn nên sử dụng các tên ngắn gọn và các ký tự ngăn cách ngắn gọn để tránh cho tên camera quá dài, gây khó khăn cho việc quan sát. Đây là một hạn chế của phiên bản hiện tại và hiện đang không có cách nào khắc phục ngoài việc giữ tên camera ngắn gọn. Ví dụ ở đây, mình sẽ thử đổi tên toàn bộ danh sách camera thành một tên cực kỳ dài. Và các bạn sẽ thấy rằng sau khi đổi tên, độ phân giải của camera đã bị che lấp và mình không thể quan sát được. Mình sẽ đổi lại tên camera như cũ để thực hành tiếp các công cụ tiếp theo. Ở đây mình sẽ dùng tên test và bấm OK. Tiếp theo là 3 nút hiển thị nâng cao, gồm nút hiển thị Scene State, Render Preset và Frame Rend. Những mục hiển thị này thường dùng để phục vụ cho việc cài đặt Path Render. Các bạn có thể bấm chuột trái để kích hoạt nó. Ở đây mình chưa set dữ liệu nào cho nó, vì thế toàn bộ sẽ hiển thị là Undefined. Như đã nói ở trên, bạn chỉ nên sử dụng chúng khi cần thiết vì nó có thể gây khó khăn trong việc quan sát tên camera. Ngoài ra, với riêng nút Show Scene State, các bạn có thể click chuột phải vào nó để mở trình quản lý Scene State mặc định của 3D Max. Chúng ta sẽ tìm hiểu rõ hơn về phần này ở trong mục Camera Frame. Đây cũng là một tính năng rất hữu ích của script. Và cuối cùng là cụm nút đổi tên cho camera, gồm 3 nút chính màu tím. Nút đổi tên theo tên file, nút đổi tên theo loại camera và cuối cùng là nút đổi tên theo số. Như đã trình bày ở phần giao diện cơ bản, các bạn có thể chọn các camera, sau đó nhấn chuột trái để đổi tên nhanh. Danh sách camera sẽ được cập nhật ngay lập tức. Tương tự, các bạn có thể giữ phím Shift và bấm chuột trái vào nút đổi tên. Toàn bộ danh sách camera sẽ được đổi tên theo. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về chức năng của từng nút trong bộ nút đổi tên này. Nó sẽ đổi tên camera theo tên file 3D Max bạn đang vẽ. Nếu file chưa lưu thì nó sẽ hiển thị tên mặc định. Nút Name by Class sẽ đổi tên camera theo loại camera đó, ví dụ như Corona Cam, Virecam. Ở đây mình sẽ tạo thử một camera mới là Target Camera. Sau đó nhấn lại vào phím này. Các bạn sẽ thấy tên camera sẽ được đổi theo loại camera đó. Và cuối cùng là nút Name by Number, nó sẽ đổi tên camera theo số thứ tự. Đây là cách đổi tên ngắn gọn và nhanh nhất trong cả 3 cách. Như đã hướng dẫn, các bạn có thể vào setting để đổi số này. Đó là toàn bộ về camera name. Nhiều tính năng hơn sẽ được cập nhật trong các bản tiếp theo. Chúc các bạn thành công!